Con này điện vào vẫn bình thường. Đấy, nghe không? Cái trục của nó quay kiểu như nó bị trượt ra ấy. Thử điện xem. Khi nó bị cái kia rồi. Đây. Thật ra là nó rơi mất cái này anh em ạ. Đây, nó có cái miếng đen đen này này. Nó rơi ở trong này, mình hì hục mãi mình phát hiện ra là nó rơi mất cái miếng này. Nó vào trục thế. Nó chỉ vào mẹ rồi. Được rồi.
Miếng đen này gọi là cái miếng gì? Nó có miếng đen này đây này. Sửa cái này bẩn lắm anh ạ. Ok, chặt đi. Đây. Thật ra là nó rơi mất cái này anh em ạ. Đây, nó có cái miếng đen đen này này. Nó rơi ở trong này, mình hì hục mãi mình phát hiện ra là nó rơi mất cái miếng này. Đấy, có cái miếng này thì chúng ta mới lắp được vào cái trục này. Đây, đầu này nó có cái bánh răng, nó có cái đầu khuyết này này. Đây, làm sao lắp vào đây? Ôi trời ơi. Lùi ra một chút nữa. Rồi, đây được rồi đấy ạ. Đây, chung này giờ nó phải cứng như này, bị trơn nữa. Ôi. Cho thêm cái dầu này, mỡ bò này, sẽ tiện hơn. Rồi, thử lại nhá. Được rồi anh ạ. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì chúng ta đã sửa thành công cái lỗi mà bị máy cắt nó bị dơ. Có thể là nếu trong cái trường hợp mà trục của anh em nó bị dơ thì mình có thể chêm lên cái này. Và là như cái trường hợp này thì mình phát hiện ra cái máy này nó bị rơi mất cái lòng đen.
tìm trong cái này thì thấy. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Xin chào các bạn.